Còn dấu dáng, dáng là đi xuống. Đây là dấu dáng. Dấu dáng các con nhìn như là chữ M đúng không? P. Dáng là đi xuống, dáng xuống. Tiếp theo đó là dây thứ ba. Dây 3 là nốt son. Nốt son nằm ở giữa dòng kể chính thứ hai và nốt son sẽ gảy buông về số 0